Anh Lê ơi, em có một bảng thông tin của 100 căn hộ như thế này. Giờ em muốn, lúc kéo từ trên xuống dưới thì có thể nhìn thấy đồng thời cả dòng tiêu đề và dòng tổng hợp phía cuối bảng. Nếu dùng tính năng FGPen thì cũng chỉ cố định được dòng tiêu đề thôi. Vậy có cách nào không? Anh giúp em với ạ. Chào mừng các bạn trở lại với cả Lê Excel. Ở video ngày hôm nay, Lê sẽ hướng dẫn các bạn thủ thuật cố định hai dòng trên dưới của bảng Excel. Để đảm bảo đạt hiệu quả tốt nhất, các bạn hãy tải file thực hành mà Lê đã để sẵn đường link trong phần mô tả video bên dưới. Mở lên và thực hành cùng Lê nhé. Trong file thực hành bao gồm có hai sheet. Sheet thứ nhất là cố định hai dòng trên dưới dành cho các bạn thực hành trong tiếng Việt, và sheet thứ hai là freeze two rows dành cho các bạn thực hành bằng tiếng Anh. Để hiện lời hướng dẫn thực hành, các bạn hãy bật tính năng phụ đề kèm theo video YouTube theo hướng dẫn như sau. Quay trở lại với cả tình huống mở đầu video này, chúng ta cần cố định hai dòng trên dưới của bảng thông tin căn hộ để sao cho khi chúng ta kéo xem các cái dòng chi tiết ở bên trong bảng thì có thể nhìn thấy đồng thời cả dòng tiêu đề và dòng tổng hợp cuối cùng của bảng. Cách thực hiện rất đơn giản như sau. Bước thứ nhất, các bạn hãy chọn toàn bộ cái bảng thông tin căn hộ này bằng cách là click chuột vào ô A6, nhấn tổ phím Ctrl Shift, sau đó bấm sang phải một lần và bấm xuống dưới một lần để chọn toàn bộ bảng dữ liệu. Sau đó chúng ta nhấn tổ phím Ctrl T. Hộp thoại Create Table hiện ra. Lưu ý là tích chọn My Table hay Headers bởi vì là cái bảng thông tin căn hộ của chúng ta có bao gồm cả dòng tiêu đề. Sau đó chúng ta nhấp chọn OK. Được rồi. Như vậy là Excel đã tự động định dạng cái bảng dữ liệu của chúng ta. Cái tính năng định dạng bảng này của Excel nó sẽ có lợi ở một điểm. Đó là ngay cả khi chúng ta bỏ cái tính năng Freeze Pen, tức là Unfreeze ở đây, thì khi chúng ta kéo các cái dòng chi tiết phía dưới, các bạn có thể thấy cái dòng tiêu đề của bảng nó đã tự động nhập vào luôn với cả dòng tên các cột có sẵn của Excel. Thay vì là hiện A, B, C, D, E thì nó đã hiện chính xác tên các cái tiêu đề giống như cái bảng của chúng ta đang nhập. Do vậy, công việc còn lại chúng ta chỉ cần cố định được cái dòng cuối cùng. Thì để cố định cái dòng cuối cùng, các bạn hãy click chọn vào dòng 107. Sau đó chúng ta vào thẻ View và ở khung Windows chúng ta nhấn chọn Split. Sau đó click chuột trở lại bên trong bảng. OK, di chuyển thử nào. Được rồi, các bạn có thể thấy là cái dòng tiêu đề của bảng và cái dòng tổng hợp cuối cùng đã hiển thị đồng thời. Rất tuyệt vời và rất dễ thực hiện phải không nào? Bản chất của việc cố định dòng cuối cùng này chính là sử dụng tính năng Split, tức là chia cái khung hiển thị trang tính của Excel thành hai phần. Phần thứ nhất ở phía trên này và phần thứ hai như ở phía dưới này. Và giữa hai phần sẽ có một cái đường phân chia mm màu ghi. Chúng ta cũng có thể kích chuột vào cái đường mm màu ghi này để căn chỉnh lại độ rộng của hai phần. Ví dụ ở đây Lê sẽ kéo xuống dưới. OK, như vậy là cái vùng hiển thị ở cái phần cửa sổ bên trên đã rộng ra, giúp chúng ta nhìn được nhiều căn, nhiều dòng hơn, trong khi vẫn cố định đồng thời cả dòng tiêu đề và dòng cuối cùng. Rất tuyệt vời phải không nào? Như vậy là trong video ngày hôm nay, Lê Excel đã hướng dẫn các bạn thủ thuật cố định đồng thời hai dòng trên dưới của bảng Excel, giúp chúng ta có thể cố định đồng thời dòng tiêu đề và dòng cuối cùng của bảng dữ liệu. Nếu có bất cứ khó khăn hay vướng mắc trong quá trình thực hành, các bạn hãy để lại comment bên dưới video hoặc là liên hệ với cả số hotline để được Lê hỗ trợ nhé. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video này. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy cho Lê một like. Đừng quên đăng ký kênh để nhận được thông báo về những video mới nhất của Lê. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.